시청자 여러분 안녕하십니까. 최근 사료 가격의 급격한 상승은 한국과 베트남의 사료 기업에게도 큰 영향을 미쳤습니다. 축산업을 지원하기 위해 전문가들이 권장하는 솔루션 중 하나는 재배와 사육, 수산 양식의 부산물을 활용하여 사료를 생산하고 가공하는 것입니다. 그렇다면 한국과 베트남의 축산업에 농업 부산물을 활용하는 상황은 어떻게 되고 있는지, 그리고 친환경 축산업 발전을 위해 어떤 솔루션을 필요로 하는지가 오늘 베트남 국립농업대학교에서 열리는 2022 한국 베트남 축산 분야 세미나의 메인 주제입니다. 자, 그럼 지금부터 함께 알아보겠습니다. 코이카 ODA 사업인 베트남 국립농업대학교 축산 엘리트 양성 사업의 일환으로 2022년 한국 베트남의 축산 분야 세미나가 베트남 국립농업대학교 10월에서 진행되었습니다. 회의에는 가축협회 부회장, 사료협회 상임 부회장이고 전 축산국장이신 응우엔 수원지영 박사님, 베트남 국립농업대학교 축산과 학과장이신 팜김당 박사님, 코이카 프로젝트 매니저이신 건국대학교 김수기 교수님과 한국과 베트남의 축산업을 대표하는 전문가들과 베트남 국립농업대학교 축산학부 강사 및 학생들이 함께 참가하였습니다. 세미나는 축산업 분야에서 활동하는 과학자, 기업체, 학계 안팎의 학생들을 대상으로 정보를 공유하여 축산 및 친환경 농업부산물 사용의 두 가지 주제에 대해 논의하는 것을 목표로 하였습니다. Ngành chăn nuôi đã và đang đối mặt với nhiều cái thách thức. Cái thách thức mà được khẳng định và đã được xác định đấy là phải đối mặt với cái biến đổi khí hậu, ô nhiễm môi trường, an toàn thực phẩm, sự phụ thuộc vào nguyên liệu phục vụ chăn nuôi, áp lực cạnh tranh ở trong nước ngày càng gia tăng khi thực hiện cam kết các hiệp định thương mại tự do. Chúng ta đã biết là có 17 hiệp định thương mại tự do, trong đó có các hiệp định thương mại thế hệ mới như CPTPP hay là EVFTA. Để có thông tin định hướng nghiên cứu, đào tạo nhân lực, tham vấn chính sách, chiến lược phát triển chăn nuôi, cái việc tổ chức các cái hoạt động chia sẻ thông tin giữa các chuyên gia trong và ngoài nước đã được khoa chăn nuôi coi trọng trong cái thời gian vừa qua và tiếp tục sẽ tổ chức những cái hội thảo như thế này để làm định hướng cho nghiên cứu, đào tạo cũng như tham vấn về chiến lược phát triển chăn nuôi. Trong khuôn khổ của dự án COICA, dự án nâng cao năng lực cho Học viện Nông nghiệp Việt Nam về đào tạo nhân lực ngành chăn nuôi cho Việt Nam. Nhân chuyến công tác của các chuyên gia chăn nuôi đến từ Hàn Quốc, khóa chăn nuôi hôm nay tổ chức hội thảo chăn nuôi Hàn Quốc Việt Nam năm 2022. Thì tại sao có cái tên của cái seminar là chăn nuôi Hàn Quốc Hàn Quốc Việt Nam 2022 là chúng tôi mong muốn là hàng năm sẽ có những cái hội thảo như thế này, tức là sẽ có chăn nuôi ở Hàn Quốc và Việt Nam 2023, 2024. 양적 생산보다는 질적 가축 생산에 이제 점점 더 관심을 가지고 있습니다. 질적 생산이라 그러면 퀄리티가 좋아야 되는데 퀄리티는 결국은 안전한 걸 생산해야 돼요. 그런데 요즘에 사료 원료 값이 하도 많이 올라서 농가들이 너무 힘들어하고 있어요. 수익이 점점 줄어들고 있는데 수익이 줄어들수록 더 퀄리티가 높은 걸 생산해야지 살아남을 수 있어요. 소도 굉장히 좋은 질의 소고기를 만들어야지 돈을 벌 수 있고, 돼지도 얼마나 빨리 잘 길러낼 것인가, 그 다음에 브로일러 육개도
굉장히 하루라도 더 빨리 기를 수 있도록, 그 다음에 계란도 더 좋은 계란 생산, 이렇게 질도 좋은 것들을 빨리 생산하는 것이 돈을 벌 수 있는 길이에요. 그래서 되게 상황은 어려워지고 있지만 그럴수록 생산비도 낮춰야 되는데, 생산비를 낮추려 그러면 질이 나빠질 수가 있어요. 그래서 생산비를 유지하면서 어떻게 베스트의 질을 가져갈 수 있을까를 많이 고민하고 농가들도 열심히 하고 있어서 한국의 축사는 상황은 어렵지만 그래도 굉장히 괜찮게 발전하는 사업이에요. 이제 사료 원료 가격이 올라가면 사료값이 올라가니까 다들 고민인데, 양계나 돼지는 부산물을 이용하는 것이 썩 쉽지 않아요. 그런데 낙농이나 아니면 비유구들은 이 부산물을 잘 이용하면 사료비를 좀 절감할 수 있어요. 그런데 그렇게 부산물을 이용하는 데는 기술과 경험이 있어야 돼요. 그래서 이제 그런 경험과 기술을 경험을 많이 가진 사람들끼리 잘 공유하고 있어요. 그래서 낙농이나 비유구를 기르는 데 있어서는 사료비를 줄이려고 요즘에 아주 엄청나게 노력하고 있어요. 그러나 부산물을 이용하는 것은 그렇게 간단하지 않아요. 그래서 이제 할 수 있는 방법이 집에서 자기가 생산하는 거예요. 자가 배합 사료. 자가 사료를 만드는데 문제는 원료를 맨날 자기가 구입해야 돼요. 그런 어려움이 있고, 자기가 사료를 만들면 기술이 좋아야 되는데 그게 썩 쉽지 않아서 우리도 지금 계속 도전하고 있어요. 그 나만의 노하우 기술을 가진 그 사료를 만들려고. 그러나 그렇게 하다가 보면 이제 점점 기술이 좋아져서 사료비도 절감하고 퀄리티도 좋은 것을 생산할 수 있을 것으로 나는 압니다. 약 한 20년 전까지는 한국도 얼마나 빨리 키울까, 얼마나 크게 키울까, 이런 것을 많이 이제 도전했어요. 베트남도 아마 지금 이제 그 고기 생산을 많이 할 수 있는 거를 하려고 지금 육종도 하고 또 새로운 종을 들여오기도 하고 육종 개량이라고 그래요. 그걸 하고 있는데 육종 개량은 끊임없이 해야 돼요. 그런데 아마 베트남은 지금은 한 500-600kg 정도 생산할 것 같은데 30개월 정도에 아마 5년 내지 10년 이내에 베트남도 벌써 수출을 하거나 소비자들이 하이 퀄리티의 소고기를 찾을 겁니다. 그러면 이제 크게 키우는 것만이 문제가 아니고 질을 좋게 만드는 거를 자꾸 옮겨갈 거예요. 그런 점에서는 한국하고 비슷해요. 빨리 키우는 것도 중요하고 퀄리티를 좋은 걸로 만드는 것 되게 중요해요. 그런 점에서 한국도 일본 기술을 많이 배웠고 또 한국은 이제 또 다른 기술을 많이 개발하고 있으니까 베트남하고 공동 연구나 이런 걸 통해서 베트남도 이제 좋은 높은 질의 고기를 해외로 수출할 수 있는 나라가 곧 될 거라고 저는 생각합니다. Khi sản xuất nhỏ lẻ thì rất là khó ứng dụng các cái tiến bộ kỹ thuật nói chung, trong đó có cả các cái tiến bộ kỹ thuật về sử dụng phụ phẩm. Còn các doanh nghiệp lớn thì họ có thể đầu tư công nghệ, đầu tư quy trình để sử dụng. Một cái ví dụ là chúng tôi đã chuyển giao cho TH True để sử dụng cái rơm lúa tươi làm thức ăn cho bò, và có những năm họ đã sử dụng đến hàng trăm nghìn tấn. Nhưng các hộ nông dân thì rất là khó sử dụng. Tuy nhiên nếu được tập huấn là một cái giải pháp, đã hỗ trợ các hệ thống khuyến nông về tập huấn, thì chúng tôi cũng đã hướng dẫn cho nông dân, ví dụ sử dụng cái cây ngô sau thu ấp để ủ chua ở quy mô nhỏ, quy mô bao tải thôi chẳng hạn, thì cũng là cách. Nhưng nếu không tập huấn thì nông dân không biết.
Cho nên cái hệ thống khuyến nông phải vào cuộc và có các chuyên gia, rồi các chuyên gia hàng đầu thì tập huấn cho các cái cán bộ khuyến nông rồi phải tập huấn cho nông dân để chúng ta nghiên cứu các cái phương pháp xử lý cho từng loại phụ phẩm cụ thể trong từng điều kiện cụ thể. Một cái vấn đề nữa là phụ phẩm thì vấn đề nó phụ thuộc vào mùa vụ và phụ thuộc vào cái việc thu gom, bảo quản. Do đó phải có những cái đầu tư, nên có thể là phải hình thành nên những cái tổ chức, những cái doanh nghiệp cùng gắn chặt với nông dân. Mặc dù phụ phẩm nó cồng kềnh, giá vận chuyển rất lớn nhưng mà nó vẫn có giá trị, nhưng thực tế là chúng ta đang xuất khẩu một số phụ phẩm. Cho nên các cái doanh nghiệp đầu tư vào đây để mà thu gom, để tạo nguồn thu cho người sản xuất, và đồng thời là doanh nghiệp có nguồn thu và tạo cái đầu ra thì cũng là một cái sự hỗ trợ. Tất nhiên những cái đó cần có sự hỗ trợ của nhà nước để tìm thị trường ổn định cái nơi tiêu thụ. Thì cái vai trò của nhà nước cũng hết sức quan trọng trong việc khuyến khích. Nhưng mà cái việc trước tiên là nhận thức rất quan trọng, nhận thức về tầm vĩ mô là hết sức quan trọng để mà biến cái nguồn mà có thể gọi là chất thải này trở thành nguồn tài nguyên hữu ích. Trong cái hội thảo hôm nay thì có các cái chuyên gia hàng đầu của Hàn Quốc về chế biến sử dụng phụ phẩm. Ở đây thì đã có những công nghệ của họ tạo ra thì họ có thể chuyển giao qua đây, trao đổi, bắt nối và tạo ra cái mạng lưới các nhà khoa học để làm việc với nhau. Một là truyền tải những cái kinh nghiệm của họ, nhưng thứ hai sẽ cùng nhau xây dựng những cái dự án để xử lý phụ phẩm cho chính Việt Nam. Bởi vì điều kiện của Hàn Quốc với Việt Nam thì có những khác nhau nhất định, điều kiện khí hậu khác nhau, cái phương pháp xử lý cũng khác nhau. Hai nữa là Hàn Quốc không phải là một nước nông nghiệp. Đấy, họ nhập đến 98% cái thức ăn tinh chẳng hạn, họ rất ít trơm lúa. Thì cái loại phụ phẩm thì cũng có thể là khác nhau. Nhưng mà trên những nguyên lý chung của các chuyên gia hàng đầu của họ đến đây cùng nhau chia sẻ, có dự án, KOICA hỗ trợ. Và chính vì thế mới cần đến dự án để mà chúng ta phát huy tốt nhất các cái nguồn phụ phẩm của Việt Nam của chúng ta trên cơ sở kinh nghiệm, rồi kiến thức và sự hợp tác các nhà khoa học giữa hai bên. Ở Việt Nam cũng có các nhà khoa học đã làm việc lâu năm trong lĩnh vực này. Cái hội thảo này là một cơ hội gặp gỡ giữa các nhà khoa học giữa hai nước để cùng nhau mà khai thác tốt hơn các nguồn phụ phẩm của Việt Nam vì cái sự phát triển bền vững của